Xin chào cả nhà. Cảm cảm ơn các bạn đã ủng hộ những video vừa qua. Và hôm nay người Sài Gòn xin chào quý vị nha. Đây là đoạn clip mình quay được từ cảnh đi phà Cát Lái. Thì sắp tới những ngày lễ rồi. Thì tất nhiên các bạn sẽ đi qua phà Cát Lái, cái nối từ quận 2 qua Đồng Nai. Hiện tại là phà Cát Lái là những ngày thường nó sẽ rất là thông thoáng, còn những ngày lễ đi qua phà là rất là cực khổ cho bà con. Thì đâu mấy hôm nay mình có cái thông tin mới là của cấp trên đó, cái nói là sẽ họp với nhau để đẩy nhanh tiến độ xây cầu Cát Lái. Mà cái dự án này nghe nói có từ lâu rồi, cấp trên toàn là họp không mà không biết chị nào xây cầu đây. Thì mình có thông tin này sẵn cung cấp cho quý vị biết nha. Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai sẽ phối hợp xây cầu mà sẽ trích dẫn từ nguồn vốn ngân sách của tỉnh Đồng Nai và khai thác quỹ đất trên địa bàn tỉnh này. Riêng phần đường dẫn trên địa bàn địa phương nào thì địa phương đó sẽ chịu trách nhiệm đầu tư. Ngày 25 tháng 4, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai về việc xây cầu Cát Lái nối từ quận 2 qua bên huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai. Cụ thể là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai là Trần Văn Vĩnh đã thống nhất về nguyên tắc theo đề xuất phối hợp của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về quy mô, thời gian thực hiện, nguồn vốn và hình thức đầu tư xây cầu thay phà Cát Lái. Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chịu trách nhiệm đầu tư phần đường dẫn phía bên thành phố Hồ Chí Minh từ nguồn vốn ngân sách thành phố, và tỉnh Đồng Nai sẽ chịu trách nhiệm đầu tư phần đường dẫn phía bên tỉnh Đồng Nai. Phần cầu chính và cầu dẫn sẽ được nguồn đầu tư từ vốn ngân sách tỉnh Đồng Nai kết hợp với hình thức là hợp đồng BOT hoặc là BT, khai thác quỹ đất trên địa bàn tỉnh Đồng Nai. Để nói là xây cái cầu này sẽ có trạm thu phí BOT hoặc là trường hình thức là BOT gì đó. Sắp tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải về việc triển khai dự án. Tại Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh có trách nhiệm bàn giao toàn bộ hồ sơ liên quan đến dự án cho tỉnh Đồng Nai theo quy hoạch phát triển giao thông vận tải thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 và tầm nhìn sau năm 2020. Cầu Cát Lái có vai trò kết nối từ quận 2 thành phố Hồ Chí Minh với huyện Nhân Trạch và tỉnh Đồng Nai, tạo động lực cho việc phát triển đô thị mới Nhân Trạch. Trên cơ sở đề xuất đầu tư của công ty cổ phần đầu tư xây dựng năm 194 và báo cáo của Sở Giao thông Vận tải vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố đã đề nghị Thủ tướng Chính phủ chấp nhận điều chỉnh cục bộ quy hoạch xây cầu thay thế phà Cát Lái. Theo đó, tổng chiều dài cầu và đường dẫn khoảng 4,5 km. Quy mô mặt cắt ngang đảm bảo 6 làn xe cơ giới và 2 làn hỗn hợp. Tuy nhiên, sau đó Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo tạm dừng dự án cầu Cát Lái để xem xét đề xuất đầu tư dự án mới theo hình thức PPP. Đến nay, đề xuất dự án vẫn chưa được phê duyệt. Trước tình hình đó, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã chủ động làm việc với thành phố Hồ Chí Minh để đẩy nhanh tiến bộ, triển khai nhiều dự án hạ tầng giao thông liên kết vùng.
Cụ thể là tỉnh Đồng Nai đã chủ động đề xuất đứng ra xây dựng và trực tiếp mời gọi các nhà đầu tư tham gia phát triển dự án cầu Cát Lái với tổng kinh phí là 7.200 tỷ đồng. Tỉnh Đồng Nai kỳ vọng khi dự án hoàn thành và đi vào khai thác sẽ bước đột phá trong phát triển kinh tế của tỉnh này và cả thành phố Hồ Chí Minh, nhất là thu hút đầu tư trong nước ngoài vào các lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ, thương mại, du lịch mà hai địa phương có thế mạnh. Hiện nay do tốc độ phát triển đô thị, nhu cầu đi lại tăng nhanh, áp lực giao thông trên các tuyến đường xung quanh các cảng Cát Lái nó cũng càng ngày càng lớn. Trong khi đó, phà Cát Lái không còn đủ đáp ứng nhu cầu đi lại cho người dân từ lâu. Đó, đây là những cái thông tin mà mình được biết trước. Thì đã là phà Cát Lái, cầu Cát Lái nè, dự đoán có từ lâu rồi mà không biết bao giờ mới xây. Dự đoán là đến năm 2020 mới triển khai. Cho nên là những nơi mà bất động sản khu vực hai bên đầu cầu sẽ có dự án hot, giống như độ nóng của bất động sản. Và đặc biệt là bên phía Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, là bên đó là có đường Lý Thái Tổ, khu vực đất cũng đang sốt theo cầu Cát Lái đó. Thì mình cũng có một cái vài clip phía sau, hẹn các bạn phía sau mình sẽ có một clip về dự án khảo sát bất động sản ở bên tỉnh Đồng Nai nha, huyện Nhân Trạch. Ở bên đó họ sốt như thế nào. Nghe nói đường tốc độ này tới 80 km, ghê không các bạn? 6 làn xe mà vận tốc là 80 km. Nói chung là một đường phóng to lên. Có một yếu tố khác là cầu Cát Lái xây dựng quá gần cụm cảng Tân Cảng, Cát Lái, Phú Hữu, cùng lúc với thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai đang triển khai xây dựng nhanh các cảng biển, cảng đường thủy nội địa từ phà Cát Lái hiện hữu lên phía thượng lưu giáp cầu Đồng Nai. Như vậy trong thời gian ngắn tới, tuyến sông Đồng Nai sẽ là tuyến sông nhộn nhịp với mật độ tàu bè rất cao và chủ yếu là tàu lớn. Như vậy việc làm cầu Cát Lái yêu cầu được chống hoa cao trên 50 m nhân vững là vực cản dòng chảy của tàu biển, tàu sông trên đoạn này. Nói tới thì cũng hơi bị khó ha. Để làm cầu thì cầu phải cao lắm, mà nếu mà cầu cái chân trụ cầu ảnh hưởng đến các tàu lớn vận chuyển qua lại, thì cho nên là một cái dự án này phải xem xét lại đầu tư cho chính xác đó. Đầu tư tới để không ảnh hưởng đến các vận chuyển tàu lớn, tàu cảng biển. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, các bạn